Người nổi tiếng TV 24H là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24H. 5 sao nữ đình đám nhất màn ảnh Hoa ngữ trong 5 bộ phim nổi tiếng. Thời điểm hiện tại, dù dàn tiểu hoa đáng 9X, 10X đang trỗi dậy vô cùng mạnh mẽ, thế nhưng những mỹ nhân 8X đình đám như Triệu Lệ Dĩnh, Dương Mịch hay Lưu Thi Thi vẫn có chỗ đứng cực kỳ vững chắc. Xuyên suốt sự nghiệp, họ từng mang đến rất nhiều câu chuyện tình yêu muôn màu, muôn vẻ cho khán giả. Thế nhưng, 5 cái tên dưới đây có lẽ là những tác phẩm tiêu biểu nhất. 1. Lưu Thi Thi, Bộ Bộ Kinh Tâm. Lưu Thi Thi từng lấy biết bao nước mắt của khán giả với vai Mã Nhĩ Thái Nhược Hy trong Bộ Bộ Kinh Tâm. Nhắc đến Lưu Thi Thi là nhắc tới Bộ Bộ Kinh Tâm. Đây là dự án chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Đồng Hoa, lên sóng lần đầu vào năm 2011. Trong phim, Lưu Thi Thi vào vai Trương Hiểu, cô gái bất ngờ xuyên không về thời nhà Thanh và trở thành tiểu thư Mã Nhĩ Thái Nhược Hy. Tại đây, cô vướng vào những âm mưu trốn cung đình trong cuộc chiến Cửu Long đoạt đích, cũng như đứng giữa tình yêu của hai người đàn ông bất phàm trong lịch sử là Ung Chính Đế, Ngô Kỳ Long, Bác Hiền Vương, Trịnh Gia Dĩnh, cùng chàng thập tứ Dận Trinh, Lâm Canh Tân. Mối tình bi thương giữa Nhược Hy và Hoàng đế, cũng như số phận đầy đau khổ của cô từng khiến khán giả tốn không biết bao nhiêu nước mắt. Có lẽ không quá khi nói, Bộ Bộ Kinh Tâm là một trong những tượng đài trong dòng phim bi. Về sau, tác phẩm này được Hàn Quốc remake với tên gọi Người Tình Ánh Trăng. Dù cũng tạo được tiếng vang không nhỏ, thế nhưng bản remake vẫn không thể so sánh với bản gốc. 2. Dương Mịch, Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa. Trong sự nghiệp của mình, Dương Mịch từng góp mặt trong nhiều dự án phim đình đám. Thế nhưng nếu phải chỉ ra bộ phim tiêu biểu nhất, vậy thì đó phải là Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa. Tác phẩm này từng làm mưa làm gió vào năm 2017 nhờ kịch bản cực hay cùng diễn xuất ấn tượng của Dương Mịch và bạn diễn Triệu Hữu Đình. Dương Mịch và Triệu Hữu Đình từng cùng nhau viết nên bản tình ca bất hủ mang tên Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa. Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Đường Thất Công Tử, kể về mối tình ba đời ba kiếp của Bạch Thiển Thượng Thần và Thái tử Cửu Trùng Thiên Dạ Hoa. Tình yêu của họ gặp vô số gian nan, trắc trở, có những lúc bi kịch của nhân vật khiến khán giả phải nghẹn ngào. Tuy nhiên đến cuối cùng, cả hai vẫn được sống cuộc đời hạnh phúc viên mãn. 3. Triệu Lệ Dĩnh, Minh Lan truyện. Giống như Lưu Thi Thi và Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh cũng có một gia tài tác phẩm đồ sộ, một trong số đó là Minh Lan truyện. Minh Lan truyện lấy bối cảnh thời Bắc Tống, kể về cuộc đời nhiều truân chuyên, thăng trầm của cô nàng Thịnh Minh Lan, Triệu Lệ Dĩnh. Sinh ra trong gia đình nhà quan nhưng Thịnh Minh Lan lại phải chịu chẳng ít ủy khuất. Cô mất mẹ từ sớm, không được cha xem trọng, đại phu nhân cùng các tỷ muội cũng chẳng thương yêu gì nàng. Tuy nhiên bất chấp những nghịch cảnh, Thịnh Minh Lan vẫn kiên cường trưởng thành, ngày càng xinh đẹp và thông tuệ. Thịnh Minh Lan gặp gỡ và thành thân cùng với công tử Cố Đình Diệp, Phùng Thiệu Phong. Đây là một nam nhân hết mực tài ba, người về sau sẽ đại phá phản tặc giữa lúc triều đình trải qua một hồi phong vân biến đổi. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nên duyên trong Minh Lan truyện. Sau khi thành thân, Thịnh Minh Lan không chỉ giúp Cố Đình Diệp quản lý hầu phủ, còn hỗ trợ chàng phò tá hoàng đế. Hai người từng có hiểu lầm nhưng rồi mọi thứ cũng được tháo gỡ. Họ yêu nhau sâu đậm, cùng nắm tay nhau tận hưởng hạnh phúc. 4. Lưu Diệc Phi, Tiên Kiếm Kỳ Hiệp. Trong dàn mỹ nhân Hoa ngữ 8X đình đám, Lưu Diệc Phi là cái tên nổi tiếng sớm nhất. Cô từng là người tình trong mộng của biết bao khán giả từ hồi đóng Kim Phấn Thế Gia. Sau đó, cô tiếp tục xây chắc ngôi vị đệ nhất mỹ nhân cổ trang với hai vai Vương Ngữ Yên trong Thiên Long Bát Bộ và Tiểu Long Nữ trong Thần Điêu Đại Hiệp. Lưu Diệc Phi từng khiến bao khán giả mê mẩn khi hóa thân thành nàng Triệu Linh Nhi xinh đẹp. Lưu Diệc Phi đương nhiên là một đại minh tinh, thế nhưng khác với những cái tên kể trên, cô không phải gương mặt quá quen thuộc ở thể loại phim ngôn tình dài tập. Hồi năm ngoái, Lưu Diệc Phi đạt được thành công lớn với Mộng Hoa Lục. Thế nhưng nếu phải chỉ ra tác phẩm tiêu biểu nhất của Lưu Diệc Phi ở thể loại ngôn tình, vậy thì đó phải là Tiên Kiếm Kỳ Hiệp, bộ phim từng làm mưa làm gió cách đây 18 năm. Tiên Kiếm Kỳ Hiệp có sự góp mặt của những gương mặt đình đám như Lưu Diệc Phi, Hồ Ca, Bành Vu Yến và An Dĩ Hiên, được chuyển thể từ tựa game ăn khách cùng tên. Nội dung phim xoay quanh cuộc đời nhiều sóng gió của anh chàng Lý Tiêu Giao, Hồ Ca, cũng như mối tình của anh với cô nàng Triệu Linh Nhi, Lưu Diệc Phi, xinh đẹp, Đường Yên, bên nhau trọn đời. Nếu như những tác phẩm ngôn tình tiêu biểu nhất sự nghiệp của cả Lưu Diệc Phi, Dương Mịch, Lưu Thi Thi lẫn Triệu Lệ Dĩnh đều thuộc thể loại cổ trang, vậy thì Đường Yên lại đi vào lòng khán giả nhờ một bộ phim hiện đại, đó là Bên Nhau Trọn Đời. Hai người đã có với nhau những ngày tháng ngọt ngào, nhưng rồi, Dĩ Thâm phát hiện ra bố của Mạc Sên là người gây ra tai nạn cho bố anh. Không chỉ vậy,
Hà Dĩ Mai cũng dành tình cảm cho Dĩ Thâm. Những điều này đã khiến cho mối tình giữa Mạc Sên và Dĩ Thâm cứ thế chấm dứt. Mạc Sên ra nước ngoài và phải 7 năm sau, cô mới gặp lại Dĩ Thâm. Dù đã xa cách trong khoảng thời gian dài, tuy nhiên cả hai vẫn luôn giữ hình bóng đối phương trong tim. Tình yêu giữa họ lại bùng lên mãnh liệt thêm lần nữa. Lần này, cuối cùng thì cả hai cũng có thể sống hạnh phúc bên nhau chứ không còn phải xa cách nữa. Cho đến tận bây giờ, bên nhau trọn đời vẫn xứng đáng được xem là tượng đài của thể loại ngôn tình hiện đại. Triệu Mạc Sên là một trong những vai diễn thành công nhất của Đường Yên. Còn về nhân vật Hà Dĩ Thâm, đó đơn giản là người tình trong mộng của bất cứ cô gái nào. Nhất là khi hình ảnh nam luật sư giỏi giang, chung tình đã được Chung Hán Lương khắc họa quá đổi hoàn hảo.